Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cách slime rất là đẹp và squishy. Về đây chúng ta cần có đồ đựng đây là mình mới làm xong một cục slime chứ mình chưa kịp rửa nên các bạn thông cảm năng là mình có rửa và một bịch keo sữa, một chai nước. Rồi chúng ta còn có một lọ mèo nha các bạn, một mèo luôn đi. Và cái chai mình có mua một bị mút trái tim nha các bạn, nó bị đổ tiêu rồi. Rồi bây giờ mà chúng ta bắt đầu làm. Một trái tim đầu nè, tiên mình sẽ đổ keo sữa vào. Đây. Mình làm với số lượng vừa đủ thôi nha các bạn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho nước vào. Chúng ta khuấy đều, chừng nào cho keo sữa nó hòa tan với nước. Cho khuấy thật đều nha các bạn. Mình sẽ làm một cục slime cực kỳ dẻo. Mình thấy nó cũng chưa có lỏng đến cho nên mình cho thêm một chút nước nha các bạn. Cho một chút xíu Mình pha sẵn luôn rồi. và đây nó gần hòa tan keo sữa với nước với nhau. Ở đây là dung dịch mình đã pha sẵn các bạn. Mình sẽ cho dung dịch vào. Cái bị đây nè. Mình pha bằng borax nha các bạn. Mình khuấy thật đều vào. Khuấy thật đều tay nha các bạn. Rồi mình sẽ cho thêm dung dịch vào cho đến chừng nào thì nó đông hơn. Video nó hơi ồn á các bạn thông cảm. Mình khuấy thật mạnh tiêu và đều tiêu vào nha các bạn.